đi đầu tư bất động sản, đi mua nhà cửa đất cát mà không biết nghe ai bài á, lúc nào mà trời mưa lớn nhất á, thì nên đi xem đất, xem nhà. Thì cái câu nói này á, thì thật sự là trước kia mình cũng có nói chứ không phải là ai nữa xa lạ hết, nhưng mà mình nói á, ví dụ như mà thời điểm mà mưa lớn vừa dứt xong thì mình đến cái lô đất mà mình muốn xem, thì xem coi nó có trũng hay không, nước có bị động hay không, bị ngập hay không, nhưng mà phải là trời sáng. Còn thứ hai nữa là lúc mà mình muốn mua nhà là cũng phải lúc mà trời nó đang mưa, hoặc là lúc mà tại vì mình vô nhà là mình đến chỗ đó, hoặc nhà vừa vừa mưa dứt xong thì mình đến được cái chỗ đó thì càng tốt, tại vì mình thấy nhà nó có bị dột chỗ nào, nó bị thấm nước chỗ nào thì mình mới biết được. Chứ còn trời nắng thì mình không biết dột chỗ nào, này mình mua về là mình sửa chữa, mình tốn chi phí thêm.